nhưng để nó giảm được thì nó phải phá được qua cái vùng hỗ trợ cũ ở đây đã. Mọi người thấy cái vùng hỗ trợ này nó cứng không ạ, rất là cứng đó. Nếu như phá được qua cái vùng 4029 đây thì khả năng cao là con vàng này sẽ có một nhịp giảm mạnh đấy, và mình cũng đang chờ cái nhịp đó. Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người trở lại với kênh của Bản lĩnh Official của mình. Rồi hôm nay là ngày cuối tuần và mình lại làm video phân tích thị trường Forex chia sẻ cho mọi người trong tuần tới, và cụ thể hơn đó là phân tích về chỉ số DXY, vàng và Bitcoin để chia sẻ cho mọi người dựa trên những góc nhìn cá nhân của mình và những kiến thức của mình đang có. Mình sẽ cho mọi người những cái điểm hỏi lệnh cũng như là những cái điểm tối ưu SL và TP, làm sao để chúng ta có thể đưa ra được những cái lệnh mà nó chất lượng nhất, nó tối ưu nhất và có thể mang lại lợi nhuận là tốt nhất. Quan trọng là mọi người phải có được cái tâm lý gồng lời tốt, bởi vì một plan đưa ra chúng ta phân tích rất là dài, rất là mất công, nhưng mà chúng ta không gồng được lời thì thực ra nó không mang lại được cái giá trị gì cả. Quan trọng là chúng ta phải gồng được lợi nhuận, thì lúc đó cái plan của chúng ta tính toán bỏ thời gian ra để nghiên cứu thì nó mới có giá trị đó. Thế nên cái việc chúng ta rèn luyện tâm lý là cái việc chúng ta đặt lên hàng đầu. Ngoài cái việc phân tích kỹ thuật ra thì chúng ta cần phải rèn luyện bản thân mình trước đã. Chúng ta phải đối mặt với những cái lần gồng lời mà nó đau, mà nó rất là khó chịu, thậm chí chúng ta phải đấu tranh tư tưởng, thậm chí kể cả nó có dương 100 giá rồi, 200 giá rồi, nó quay về nó đáy entry chúng ta vẫn chấp nhận nó, thì một lần hai lần như vậy thôi mọi người sẽ gồng được lời, được chưa? Đó, và chúng ta phải làm được cái điều đó thì chúng ta mới có thể có sự đột biến ở trong thị trường này được. Rồi trong tuần tới mọi người thấy là chúng ta sẽ có khá nhiều tin tức. Đó, chúng ta có tin liên quan đến PPI, liên quan đến doanh số bán lẻ vào ngày thứ ba, đúng không ạ? Ngày thứ ba, ngày thứ tư chúng ta sẽ có GDP, có trợ cấp thất nghiệp, đó, rồi là PCE lõi, dự trữ dầu thô. Ngày thứ năm thì ta có ngày thứ năm là ngày nghỉ lễ tạ ơn, ngày thứ sáu cũng vậy. Như vậy là ngày thứ năm và ngày thứ sáu thì thị trường nó sẽ không biến động quá nhiều, và chủ yếu nó đi ngang là chính. Chúng ta sẽ ưu tiên các phương pháp đánh sideways, đánh theo phân tích kỹ thuật. Rồi, tổng quan về thị trường trong tuần tới chúng ta sẽ tập trung vào ngày thứ ba, ngày thứ tư sẽ là hai ngày mà có nhịp tin mạnh nhất nhá. Còn bây giờ chúng ta sẽ đi vào phân tích biểu đồ nến cụ thể hơn, xem là tuần tới các giao dịch như thế nào. Rồi, đầu tiên chúng ta vẫn sẽ bắt đầu với lại chỉ số DXY. Và với chỉ số DXY này thì mọi người thấy đến tuần vừa rồi nó đóng một cây nến căng đét, đúng không ạ? Tăng rất là mạnh. Đó, hai cây nến tuần vừa rồi thì nó đều yếu, và cây nến tuần vừa rồi thì nó thể hiện một lực tăng mạnh mẽ hơn rất nhiều. Tuy nhiên thì mọi người có thể thấy ở đây nó là một cái vùng cung rất là mạnh. Tại sao lại nói là cung mạnh? Mọi người để ý ở cái cây nến cũ này không? Đây là một vùng bán xuống rất là mạnh, đúng không ạ? Sau đó hồi lên và có một cây nến BC ở đây, mọi người, là cây SC ở đây. Thì chỗ này chúng ta thấy là gì ạ? Có một cây nến đạp xuống rất là sâu ở đây. Đó, sau đó lại có một cây nến hồi phục lên, nhưng cây này bị từ chối hoàn toàn và lại đạp xuống, cho đến những cây test lại đến cái vùng cung này đều bị gãy cả, đúng không? Thì đây là cây nến mà nó đang test lại cái vùng cung này, thành ra là gì? Nó vẫn chưa vượt qua được, mặc dù cái thế nến của nó đang tăng rất là mạnh và có khả năng là trong tuần tới nó vẫn sẽ có thể đi lên. Ở đây thì mình cũng đã có vẽ qua một vài cái hộp ở đây, thì hiện tại là nó vẫn chưa phá được qua hộp. Trong khung tuần chúng ta sang khung nhỏ hơn để xem nhá. Lại khung nhỏ hơn như khung D thì cũng tương tự như vậy, nó là gặp hai cái doji ở cái vùng đỉnh cũ ở đây, chưa hề phá qua. Đó, khi nào nó phá qua thì ta tính tiếp, còn hiện tại bây giờ thì chưa phá. Ở đây nó cũng đang tạo một cái vùng cung rất là mạnh, và cái vùng cung này thì gần như là chưa phá qua được. Đó, hai cái dâu đấy nó bị từ chối rất là mạnh mẽ ở đây. Thế nếu trong tuần sau mà ngày đến D, ngày thứ hai mà nó đóng một cái đỏ đi xuống mà có lực thì khả năng cao DXY sẽ rụng luôn. Đó, còn nếu trong trường hợp mà nó đóng một cái đến D mà nó không có lực nắm hoặc là có thể phi lên thì nó sẽ đi lên một cái hộp như vậy. Mình thì mình kỳ vọng nó sẽ lên một cái hộp. Tuy nhiên thì cái hộp này thì mình chỉ vẽ sẵn thôi, chứ nó cũng chưa có xác nhận nhá. Tại vì phải có một cái nến D đâm qua được cái vùng cản đây này thì mới xác nhận là nó có cái hộp đây. Thế nên mình đang tính ở đây là gì? Là chỗ này mình vẽ sẵn trước đây để cho, tại vì theo sóng thì mình đang kỳ vọng nó sẽ lên một nhịp nữa trên này. Đó, nên mình vẽ cái hộp trước. Còn thực ra thì chỗ này chưa xác nhận là nó sẽ phá đi lên đâu, mà nó vẫn đang nằm ở dưới cản nha. Như vậy thì về mặt phân tích kỹ thuật chưa phá, tức là chưa có breakout, thì chúng ta vẫn ưu tiên cho việc là đánh xuống. Nếu thứ hai mà nó có lực đến phá lên thì chúng ta sẽ thay đổi sau. Còn nếu không thì chúng ta vẫn sẽ ưu tiên kịch bản là DXY giảm xuống test lại cái đường trendline dưới này, còn sau đó nó đi nào tiếp thì chúng ta lại phân tích tiếp.
được chưa? Đó thì ngày thứ hai là như vậy. Còn tuần tới, trong kịch bản tuần tới thì mình kỳ vọng nó sẽ chạm vào đây rồi bật lên một nhịp mạnh như này. Đó để làm gì ạ? Để nó quét những ông nào sell FOMO đây. Đó, không phải sell về DXY mà đánh các cặp tiền nhưng mà đồng U, thì lúc đó bắt đầu nó mới có nhịp giảm từ cái nhịp này đi xuống mạnh, được chưa? Đó đây là tổng quan về con DXY cho mọi người. Đấy, con này mình không phân tích quá sâu bởi vì nó chỉ là cái con để chúng ta tổng quan về thị trường của đồng đô la thôi, và sau đó chúng ta sẽ phân tích cụ thể hơn vào con vàng nhé. Rồi sang đến nến tuần của con vàng. Nến tuần của con vàng thì mọi người có thể thấy là nến hiện tại bây giờ lực bán ở đây đang mạnh hơn khá nhiều so với lực mua. Và trong tuần trước đó thì giá được đẩy lên tích trên cao lên tận 4.242, nhưng mà sau đó bị đạp về đến tận 4.085. Trong một ngày mình nhớ không nhầm là ngày thứ sáu nó giảm 200 giá, rất là mạnh. Và tuần vừa rồi thì nó cũng đi lanh quanh như vậy. Nó giá thấp nhất là 02 và giá cao nhất đó là 4128, tức là biên của nó cũng chỉ trong vòng khoảng 100 giá, 120 giá thôi. Đó. Và kết nến thì nó đóng một cái nến pin 3 như vậy. Thì với cái nến pin 3 này thì thực ra trong nến tuần nó không thể hiện được điều gì quá nhiều cả. Thế nên chúng ta sẽ tập trung vào khung nhỏ hơn, chúng ta xem nhé. Nhìn qua nến D của nó đi. Nến D của nó thì mọi người thấy đây mình đang kỳ vọng nó là một con nhịp A, B và C, tức là mình vẫn đang kỳ vọng là con vàng này sẽ có một nhịp giảm mạnh về đến cái vùng 37 ở đây. Đó, đây là về mặt sóng A, B, C, A, B và C và 1, 2, 3, 4 và 5. Như vậy thì trong tuần tới mình đang kỳ vọng là cái nhịp sideways này nó sẽ mở ra một nhịp giảm mạnh cho con vàng. Đây là mình kỳ vọng như vậy thôi nhé, để xem nó đi đúng như vậy hay không. Sau cái nhịp sideways này thì sẽ có một nhịp giảm mạnh, nhưng để nó giảm được thì nó phải phá được qua cái vùng hỗ trợ cũ ở đây đã. Mọi người thấy cái vùng hỗ trợ này nó cứng không ạ? Rất là cứng. Đó, nếu như phá được qua cái vùng 4029 đây thì khả năng cao là con vàng này sẽ có một nhịp giảm mạnh đấy, và mình cũng đang chờ cái nhịp đó. Đó, và có thể giảm về đến vùng 3700. Đây là cái vùng mình kỳ vọng thôi, còn giảm hay không thì chúng ta phải theo dõi nó, được chưa? Rồi nhìn sang khung 4 giờ đi cụ thể hơn. Đó, nhìn đang càng những khung nhỏ mọi người càng thấy rõ cái nhịp sideways của nó, đúng không ạ? Mặc dù là nó có đâm qua vùng đáy hỗ trợ này rồi, tuy nhiên thì nó đâm qua chỉ có một cái pin 3 thôi, và sau đó bị rút chân và đẩy lên luôn. Đó, và đẩy lên thì cũng không qua được cái vùng cung ở đây, hay nói cách khác là cái vùng FVG trên này. Như vậy thì khả năng rất là cao là con vàng này vẫn có thể xuống được. Và tuần tới mọi người sẽ canh cho mình phá vùng 4025 ở đây, nó sẽ ưu tiên cho việc là sell xuống nhá. Còn cái vùng sideways này thì chúng ta cứ đánh sideways thôi. Lên thì chạm kháng cự ra sell xuống, và chạm hỗ trợ thì buy lên. Khi nào nó có xác nhận phá thì chúng ta hãy điều chỉnh kịch bản sau, được chưa? Đó thì con vàng mình sẽ kỳ vọng là cái việc như vậy. Và ở đây mình nhìn về volume, mọi người có thể thấy là những cây lên ấy, nó đều là những cây có volume mạnh, đúng không ạ? Nhưng mà nó có lên được đâu? Không hề lên được. Như 4 giờ, đúng không ạ? Không hề lên được, đều bị từ chối cả. Thì mình nhìn ra được là gì? Là khả năng cao là vàng sẽ ưu tiên cho kịch bản giảm nhiều hơn. Bởi vì nếu như trường hợp mà nó lên được ấy, thì nó đã lên rồi, chứ không có lý do gì mà nó lại cứ dập dừ ở chỗ này cả. Đó, và nó đi gần như là không dứt khoát. Mặc dù đóng hai cái nến xanh liên tiếp, đây volume tăng dần đây, nhưng mà cuối cùng làm sao? Nó tạo cây này thành cái BC. Vậy thì cái nến này đi xuống khả năng cao là cái nến xác nhận giảm nhiều hơn là thay vì là điều chỉnh để tăng tiếp. Đó, nên mình đang kỳ vọng vào cái việc đó là gì? Nhịp này nó xuống và xuống luôn. Đó, vậy thì sang tuần chúng ta sẽ canh như sau. Đó, mọi người có thể canh như vậy nha. Đây nhịp này, nhịp này nếu trường hợp mà nó hồi lên, hoặc là nếu trường hợp nó phá đi, breakout trước đi, phá được vùng đáy ở đây này là vùng 55, thì mọi người có thể sell một lệnh nhỏ về đến vùng 25 này trước, tức là chúng ta ăn khoảng tầm 20 giá hoặc là 10 mấy giá thôi. Sau đó thì xuống sâu hơn thì mình tính tiếp. Nếu không phá không sell, được chưa? Đó, còn nếu trường hợp nó hồi lên thì mọi người canh cho mình tại cái vùng trendline trên này. Nếu trường hợp nó không phá trendline cũng sell, được chưa? Tức là chúng ta sẽ có hai điểm để sell nhé, một là breakout đây, hai là trendline này sell và SL trên cái đỉnh trendline thôi, còn không cần phải SL quá xa. Trừ trường hợp nó phá được cái trendline này thì chúng ta sẽ canh như sau, chúng ta sẽ canh phá cái đỉnh ở đây này. Đó, hay cái khác chúng ta muốn canh mà nó an toàn hơn thì chúng ta canh phá hẳn cái vùng supply ở đây. Đó, cái vùng này là 4110 cơ, nhưng vùng này thì hơi cao, phá qua sau đó thì test lại, sau đó chúng ta bài lên. Nhưng đấy trường hợp mà nó phá qua nhé, còn nó không phá được thì chúng ta cứ ưu tiên cho kịch bản là sell xuống trước, được chưa? Tại vì mình đang kỳ vọng vào cái việc là DXY nó sẽ phá đỉnh để đi lên thêm một hộp, thì con vàng mình kỳ vọng nó sẽ xuống một nhịp mạnh. Đó, đấy trong trường hợp mà mình kỳ vọng thôi. Còn thực ra
kịch bản của thị trường nó sẽ thay đổi liên tục và chúng ta sẽ cập nhật với nhau trong các video hàng ngày nhé. Đó, mọi người theo dõi con vàng này và có góp ý gì thì để lại ở dưới phần bình luận của YouTube, rồi chúng ta cùng tham khảo về con vàng này nhé. Còn bây giờ chúng ta sẽ sang cái con tiếp theo là con Bitcoin. Rồi đến với Bitcoin thì mọi người có thể thấy là trong tuần vừa rồi Bitcoin đã giảm rất là mạnh và cái giá thấp nhất của nó là lên khoảng 80.000 đô, nó xuống khoảng 80.000 đô. Và với Bitcoin thì mình cũng đã có những cái lời khuyên chia sẻ cho mọi người ở trong nhóm rất nhiều rồi, là bắt đầu chúng ta có thể gom mua tích sản được. Đó, Bitcoin thì đối với mình bây giờ mình cũng đang coi nó là một dạng tài sản rồi, tài sản số, và chắc chắn Bitcoin sẽ khó để có thể sập được lắm. Và chúng ta nói tóm lại là với đầu tư tích sản thì mình phải có dòng tiền. Ví dụ thu nhập hàng tháng của mình có khoảng 10 triệu, mình trích ra khoảng 2 triệu của Bitcoin, chứ không phải là cái chuyện là chúng ta cứ thấy xuống là DCA, xuống là DCA mà chúng ta vay mượn để DCA, không phải như vậy. Đấy không phải là cái việc đầu tư, mà đấy là ăn thua với thị trường rồi. Chúng ta đầu tư tích sản là chúng ta trích thu nhập của mình ra, cứ mỗi một tuần hoặc mỗi một tháng chúng ta bỏ ra ngần này tiền chúng ta mua Bitcoin, không cần biết nó giá nào, bởi vì chắc chắn trong tương lai nó sẽ tăng lên, có thể lên 150.000, 200.000 đô là chuyện bình thường, chứ nó không chỉ dừng lại ở cái mức giá là 126.000 đô này đâu. Và cái việc mà chúng ta mua giá này lên đến khoảng 150.000 chúng ta đã x đôi rồi, và x đôi với một cái thị trường mà nó quá là an toàn như Bitcoin thì thực sự phải nói với mọi người là nó là gọi là một cái cơ hội cho mọi người luôn. Còn nếu chúng ta nhìn nhận nó là một cái điểm rủi ro thì tùy thôi. Mình thì mình nhìn nó là một cơ hội, và cơ hội thì nó không dành cho cơ số người, đa số người, mà nó chỉ dành cho số ít thôi. Và những người nào có tâm lý đủ vững vàng thì mới có thể gom được và mới có thể mua được. Còn nó xuống mà mọi người sợ, mọi người bán lỗ thì nó không gọi là tích sản nữa. Chúng ta bán tài sản là chúng ta đã thua rồi, đúng không ạ? Thế nên với Bitcoin thì tầm này chúng ta đã bắt đầu mua được rồi nhá. Đó, đấy là về mặt dài hạn. Về mặt ngắn hạn thì đối với những anh chị nào mà thích đánh forex thì mọi người chú ý ở đây này, là cây nến này là một cây SC rất là mạnh mẽ, và cây này nó một cây volume mạnh, nhưng sau đó là một cái từ chối giá. Đó thì chúng ta sẽ chờ xem nến D ngày hôm đóng như nào. Nếu D đóng xanh tăng mạnh một chút, ví dụ nó đóng ở giá khoảng 86 87 chẳng hạn, thì sang tuần sau sẽ ưu tiên đợi hồi về rồi bay lên. Còn nếu trường hợp mà đóng một cây nến DIN 3 hoặc cây nến xấu như vậy thì ta lại phải tiếp tục chờ thêm nhá, chưa có tín hiệu. Sang những khung nhỏ hơn 4 giờ đi, đây 4 giờ mọi người có thể thấy là gì ạ, nó tạo ra một cái đáy, sau đó tạo một đáy thấp hơn. Cái đáy này thì nó không rõ ràng lắm, mình đang kỳ vọng đây là một con ABC, đây ABC đấy ạ. Nhưng mà ABC này thì thực sự nó khá là bé, và mỗi một cái nhịp bé như vậy thì so với cái nhịp giảm dài như vậy thì nó không xứng đáng là ABC lắm. Cho nên mình đang tính là nó có thể điều chỉnh về một nhịp ABC nữa như vậy. Đó, và sau đó thì nó sẽ tạo ra một con 1, 2, 3, 4 và 5 như vậy. Đó, hoặc là con ABC này sẽ là một con sóng nhỏ hơn một con sóng lớn. Mình sẽ nhìn những con sóng lớn xem là sóng mấy nhá. Thì bắt đầu tính từ nhịp giảm từ đỉnh đi. Thì đây sẽ là nhịp 1 này, nhịp 2 này. Đó, nhịp này đang là nhịp 3 này, được chưa? Đang nhịp 3 rồi. Thì cái nhịp này hồi lên có thể là nhịp 4 và sẽ xuống nhịp 5 nữa. Thì nếu trường hợp mà nó về được cái vùng 75k này là cái vùng đẹp nhất để chúng ta có thể mua rồi. Tại vì sao? Tại vì cái giá để cái chi phí để đào ra một Bitcoin bây giờ nó hơn 70.000 đô rồi, thì cái giá nó không thể sập quá sâu ở đâu. Đó, và nó sập sâu nữa thì nó có chỉ là quét thôi. Nên nếu bạn nào mà không đánh long short mà chúng ta đánh hold ấy, thì chúng ta không có gì phải sợ cả. Đó, và mình mua như thế nào thì mình sẽ bảo mọi người như vậy. Mình cứ bỏ ra mỗi tuần mình mua 100 đô. Đó, đây là chiến lược của mình. Còn mọi người đánh như nào thì tùy mọi người nhá. Đó, kịch bản của mình sẽ là như vậy với lại con Bitcoin. Và tương lai Bitcoin nó sẽ là một tài sản số. Còn mọi người tin hay không thì hãy chờ thời gian nó trả lời nhá. Rồi, video của mình xin dừng lại ở đây, và trong tuần tới sẽ có nhiều biến động. Xin giúp tất cả mọi người chúng ta luôn vững vàng, chúng ta có thể giao dịch thật tốt và chúng ta kiếm được nhiều tiền ở trường forex này nhá. Và nếu như mọi người có câu hỏi gì hay cần mình hỗ trợ điều gì, cứ nhắn tin cho mình thoải mái. Số điện thoại mình để dưới màn hình rồi, nó số điện thoại chính chủ, không phải là số điện thoại mình thay liên tục đâu, nhưng mọi người yên tâm đi, gọi lúc nào là sẽ có mình trên máy, được chưa? Rồi, xin chào tất cả mọi người và hẹn mọi người ở những video lần sau nha.